Misa xin chào quý cô chú anh chị và các bạn. Misa lại vào bếp để chia sẻ cho quý cô chú anh chị và các bạn món bánh bao chiên nhân thịt. Để làm được món bánh bao chiên nhân thịt này, chúng ta sẽ có các nguyên liệu như sau: 20g bơ, 330g bột mì, 200ml sữa tươi, 30g đường, 5g men khô, 1/3 muỗng cà phê muối, 1/3 muỗng cà phê bột nổi và 400g thịt bằm. Chúng ta có thể sử dụng thịt heo hoặc thịt bò, đó là tùy theo sở thích của gia đình. Và thịt bằm này thì Misa đã trộn sẵn. Trong này Misa trộn cho gia đình ăn, cho các bé của Misa ăn, thì Misa sẽ trộn 400g thịt bằm và một củ cà rốt, hành, ngò, gia vị nêm vừa đủ ăn. Khi chúng ta thích ăn nấm mèo, chúng ta bỏ thêm nấm mèo vào. Ở đây Misa không bỏ nấm mèo, chúng ta nên bỏ thêm xíu nấm mèo và củ hành tây để chúng ta trộn đều lên để chúng ta làm nhân. Thì gia vị cũng chỉ có tiêu, muối, đường, bột ngọt. Chúng ta có gia vị nêm vừa ăn, chúng ta có thể nêm vào, có thể chút xíu dầu hào. Nếu ăn được ngũ vị hương, chúng ta bỏ thêm ngũ vị hương vào. Các bé nhà Misa không ăn ngũ vị hương nên Misa không để ngũ vị hương. Misa chỉ trộn củ hành, củ cà rốt, hành lá và các gia vị cùng với thịt để làm nhân. Tất cả các nguyên liệu Misa đã giới thiệu cùng quý cô chú anh chị và các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành vào bếp để làm món bánh bao chiên nhân thịt này nhé. Trước khi vào bếp, Misa xin quý cô chú anh chị và các bạn yêu mến kênh hãy cho Misa một đăng ký, một like, một share, một comment để xây dựng kênh được tốt hơn. Misa xin chân thành cảm ơn quý cô chú anh chị và các bạn. Và bây giờ chúng ta tiến hành trộn bột. Thì trước hết 200ml sữa tươi này chúng ta bỏ đường vào, quậy đều lên, quậy cho đường nó tan. Sau đó chúng ta cho men vào. Và chúng ta để qua một bên. Tiếp theo chúng ta cho bột vào. Cho bột nổi và muối vào. Chúng ta trộn đều.
chúng ta trộn đều rồi thì chúng ta sẽ đổ men và sữa tươi vào, chúng ta trộn. Can I do to make you
make you